Xin chào, mình là Mỹ Anh và giờ mình đang ở Nhật Bản. Thì hiện tại mình đang là tân sinh viên của Đại học Kyushu, Đại học Hoàng gia Nhật Bản, Kyushu University. Hôm nay mình sẽ kể cho mọi người nghe về những ngày cuối cùng ở Việt Nam và những ngày đầu tiên tại Nhật Bản của mình. Mình dành những tháng cuối đi chơi với các bạn thân của mình, trà chanh, trà đá, hát hò, chơi bời các kiểu. Lúc đó ví mình hơi rỗng một tí, thật ra là nhiều tí, nhưng mà mình thấy rất hạnh phúc. 6 con xíu. Wow. Đâu em quay mà anh cứ đánh đi. Trong thời gian đó, mình cũng vinh dự được xem sự kiện kỷ niệm 80 năm ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Mình thật sự cảm thấy rất biết ơn và hạnh phúc vì được làm người Việt Nam, được sinh ra và lớn lên, được hiểu về lịch sử dựng nước và giữ nước của ông cha ta. Ngày cuối cùng mình dành cho gia đình và sắp đồ chuẩn bị đi. Đúng, mình nước đến chân mới nhảy, mình gần đến ngày mới sắp đồ. Mình sẽ khá là nhớ mấy con mèo béo nhà mình rồi tất cả mọi thứ ở đây. Mình nghĩ linh tinh rồi cũng khóc lóc một tí. Thật cũng không một tí đâu, nhiều tí đấy. Nhưng kiểu rồi mình nghĩ là mình sẽ ổn thôi, mình sẽ làm được. Yes, I can do it, you can do it, we can do it. Và hôm bay, mẹ mình làm đồ ăn đơn giản nhưng rất ngon. Và mình rất thích cơm mẹ nấu, đặc biệt là rau muống xào. Ôi, tất cả mọi thứ rau muống. Mình nghĩ bọn mèo béo này chắc không nhớ mình lắm đâu. Nhưng mà mình thì cũng sẽ rất nhớ chúng nó. Dù mình đã chuẩn bị rất nhiều về lúc chia tay, việc nói lời tạm biệt vẫn làm mình cảm thấy rất khó khăn. Việc rời đi một nơi mình quá đỗi quen thuộc và yêu thương suốt 18 năm thật sự cần rất nhiều can đảm. Sau đó thì mình lên máy bay rồi ngủ luôn vì mình bay lúc 2 giờ sáng ấy, không ai thức giờ đấy cả. Và sau 5 tiếng chăn ấm đệm êm thì cuối cùng mình cũng đến nơi. Mình bê 2 chiếc vali siêu to của mình vào ký túc xá. Và mình đã ở dorm của mình. Thì nói sao nhỉ, kiểu mình cũng hạnh phúc khi ở đây. Nhưng mà kiểu mình bị choáng ngợp ấy, kiểu tất cả mọi thứ ở đây đều mới với mình. Và cái cảm giác mà chuyển từ một nơi rất là đỗi quen thuộc với mình đến một nơi mà kiểu mình gần như không biết gì, cái cảm giác nó rất là hụt hẫng đối với mình. Và mình khá là mình rất là nhớ gia đình. Hôm nay là ngày đầu tiên mình ở Nhật, đêm đầu tiên. Mình đang ăn salad mua ở Konbini. Mong là nó ngon, không thì mình cũng không biết làm gì. Những ngày sau đó mình chủ yếu đi sắp đồ cần thiết cho cuộc sống mới, đồ ăn, thiết bị điện, xe đạp rồi đủ thứ đồ. Mấy ngày đầu thật sự rất khó khăn và mệt mỏi. Mình phải vác rất nhiều đồ, đi nhiều nơi mua sắm. Xong mình còn nhớ nhà nữa. Wow. Peak experience, you know. Mình vừa gọi điện thoại cho ông của mình. Và ông của mình kiểu rất là ủng hộ mình và bảo là gia đình nhớ con nhiều lắm. Và khi đấy là mình kiểu oh shit. Mình cũng nhớ nhà nhiều chứ. Nhưng mà yeah, life goes on, you know. Và vlog up YouTube thật sự. Mình cũng tham gia các hội thảo hướng dẫn cho tân sinh viên do trường mình tổ chức. Nó khá là thú vị. Press the lever. Fighter-kun, arigatou. Thank you, Fighter. Mình cũng đi chơi một chút với các anh chị Việt Nam học ở Kyushu. Và yeah, đây là mình đi hát karaoke với mọi người.
Vèo phát đã hết một tuần ở Nhật và đến ngày khai giảng, mình mặc áo dài trắng. Social responsibility, global citizenship, and an appreciation for creativity and originality in scholarship. Be happy to not waste your next precious 4 years of youth here, where you are all thriving for the best version of yourself. Humble beginnings, prosperous future. Thank you. Sau khi làm quen được môi trường mới khoảng một tuần thì mình bắt đầu phải đi học. Mình học hệ tiếng Anh của trường đồng nghĩa với việc là tất cả mọi thứ đều bằng tiếng Anh. Và mình chủ yếu là học từ các giáo sư nước ngoài nhiều hơn là giáo sư Nhật. Thế nên là tiếng Anh khó được chưa? Tiếng Anh rất khó. Đừng ai bảo tiếng Anh dễ. Mình có IELTS cao, mình thấy tiếng Anh không dễ, trật tự. Đó. Thế nên là I mean, you have to study to immerse yourself in an English speaking environment. And until then, will you realize that you're very bad? Sau 1-2 tuần đầu mình cũng cảm thấy cô đơn. Một số khá nhiều lúc mình cảm thấy cô đơn. Mình vẫn gọi điện thoại cho mọi người Việt Nam, nhưng mà ở Nhật thì mình cảm thấy rất là cô đơn ấy. Và đương nhiên mình khóc rất là nhiều. Và đến khoảng tuần thứ 3 thì mình bắt đầu cảm thấy mọi thứ khá lên. Mình làm được bạn, xong rồi tất cả mọi thứ đều tốt hơn ấy. Học cũng tốt hơn, rồi bạn bè cũng tốt hơn. Và mình cũng có tức là gì à? Mình cũng bắt đầu có những cái mối quan hệ chất lượng, mối quan hệ mới, mối quan hệ bạn bè mới mà mình kiểu rất là thích. Can you introduce yourself? Oh, I'm Raisha. Yeah. Yay. And From we're- Indonesia. Yay. And we're eating. We are making. I'm so excited. This is what? Nasi goreng ayam. Nasi goreng ayam. It's like chicken fried rice. Oh, okay. And what's this? This is rau muống sao in Vietnamese. It's like, I don't know what vegetable is that in English, but like I we also don't know. fried it, Oh yeah. and we have like a sour soup, canh chua here. Canh chua. Yeah. Oh. You said it right. Yeah. Okay. How do you think about the food? Very nice. How do you say it like delicious in Vietnamese? Ngon. Non? Ngon. Ngon. Yeah. Oh, ngon. Yes. Ngon. And what's your favorite one? Zao. Wait. Which one is zao muang Yeah. sao? Yeah. That one. Which That one one. is that? This one or this one? Yeah. The Oh, yeah. Zao muang sao. Hi. Where are we going? Fukuoka Green Day. Yes. Yes. Yeah, I brought my camera. Can you say hi to my camera? Hi. Aw, you're so cute. Better tell me that you love me. Tell me that you need me. Treat me like I'm everything you
I was there to dry her tears, and when she was happy, so was I. When she loves me. Yes, you did it! Yeah. Mình nghe một câu rất là hay ở trên một cái sound TikTok thôi, là a good thing is you're on your own now, but the bad thing is you're on your own now. Và cho mình nghĩ là cái việc du học này là mình thật sự hiểu được cái cảm giác một mình và tiến vào thế giới người lớn ấy. Mình bắt đầu phải trả tiền nhà, rồi tiền nước, tiền điện, tất cả tiền của mình. Và lúc đấy mình mới thấy là mình đắt đỏ thế nào ấy, kiểu cả nghĩa đen và nghĩa bóng ấy. Và mình nghĩ đấy là cái giá trưởng thành thôi, kiểu trong một khoảng thời gian nào đấy trong đời mình cũng sẽ phải trải qua thôi. Và mình nghĩ là mình được một cái cơ hội quá tốt đi. Mình được gọi là mình được ban phước. mình rất là may mắn khi ở đây và được trải nghiệm tất cả những thứ này. Mình đã cảm giác mình may mắn hơn rất nhiều người rồi. Nếu mà nói về trải nghiệm du học này dạy cho mình nhiều nhất, mình mới ở đây được có khoảng 1 tháng hơn ấy. Nhưng mà mình nghĩ cái bài học lớn nhất mình đang học hiện tại đấy là tin vào bản thân mình, tin vào những gì mình có thể làm được và chắc chắn sẽ làm được nếu mình cố gắng ấy. Tức là cái niềm tin vào bản thân nó thật sự khó, mọi người nghĩ rất nhiều. Nhất là khi đối với mình luôn có một cái khoảnh khắc nào đấy mình dùng tiêu chuẩn của người khác để áp lên mình. Và cái việc đấy khiến mình vật lộn với việc tin vào bản thân rất là nhiều. Nhưng mà mình thật sự cần làm việc với bản thân rất là nhiều, phải thỏa hiệp bản thân rất là nhiều với việc đấy. Long story short, mình mong là tất cả mọi người, những người đang xem video này hay tất cả mọi người nào đang xem video này, whatever, mọi người sẽ thật là mạnh khỏe. Và những người bạn nào cũng du học giống mình, hãy cố lên, ganbatte. Bye.